Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Phật giáo và Thế giới hiện đại. Tập 7. Thiền và chánh niệm trong Phật Pháp. Thiền có phải là ngồi yên không nghĩ gì? Trong tập trước, chúng ta đã nhìn thẳng vào tham, sân và sĩ như gốc rễ của bất ổn trong đời sống con người. Nhưng nhận diện thôi vẫn chưa đủ. Phật Pháp còn chỉ ra một phương pháp thực hành cụ thể để trực tiếp làm việc với những trạng thái tâm này trong đời sống hàng ngày. Trong tập này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về chánh niệm và thiền, và vì sao Phật Pháp không xem thiền là sự trọn đời. Khi nhắc đến thiền và chánh niệm, không ít người lập tức liên tưởng đến hình ảnh tĩnh lặng, tách biệt, rời xa đời sống thường nhật. Có người cho rằng thiền là để tìm cảm giác dễ chịu, để lánh xa áp lực cuộc sống, hoặc để rút lui khỏi những mối quan hệ phức tạp của xã hội hiện đại. Chính cách hiểu này khiến nhiều người nghi ngờ rằng Phật Pháp, rốt cuộc, có phải là con đường trốn tránh đời sống hay không? Nhưng nếu nhìn đúng tinh thần Phật Pháp, thì chánh niệm và thiền không hề được dạy như một phương tiện để chạy trốn thực tại. Ngược lại, chúng là những công cụ giúp con người đối diện trực tiếp với thực tại, rõ ràng hơn, tỉnh táo hơn và có trách nhiệm hơn. Đức Phật không dạy thiền để con người quên đi khổ đau, mà để thấy rõ khổ đau đang vận hành như thế nào trong thân và tâm. Chánh niệm, theo Phật Pháp, trước hết là khả năng biết rõ những gì đang xảy ra trong hiện tại, mà không thêm thật, không phán xét, không chạy theo phản ứng quen thuộc. Khi thân đang căng thẳng, biết rõ là thân đang căng thẳng. Khi tâm đang bất an, biết rõ là tâm đang bất an. Sự biết này tưởng như đơn giản, nhưng lại là điểm khởi đầu cho mọi chuyển hóa. Khi không còn bị cuốn đi một cách vô thức, con người có cơ hội dừng lại và lựa chọn cách phản ứng khác. Khi nói đến thiền, một trong những hiểu lầm phổ biến nhất là cho rằng thiền là ngồi yên, không suy nghĩ gì cả. Nhiều người bước vào thiền với mong muốn làm cho đầu óc trống rỗng, dập tắt mọi ý nghĩ, và khi không làm được điều đó thì cho rằng mình thiền sai, hoặc cho rằng thiền là thứ gì đó quá khó, không phù hợp với đời sống bình thường. Nhưng trong Phật Pháp, thiền chưa bao giờ được định nghĩa là trạng thái không suy nghĩ. Đức Phật rất thực tế. Ngài hiểu rằng tâm con người là một dòng chảy liên tục của nhận thức, cảm giác và ý nghĩ. Cố gắng ép tâm phải hoàn toàn không có suy nghĩ không những không đúng với bản chất của tâm, mà còn dễ dẫn đến căng thẳng và ức chế. Vì vậy, thiền trong Phật Pháp không phải là việc làm cho tâm trống rỗng, mà là học cách thấy rõ những gì đang xảy ra trong tâm. Thiền, theo tinh thần Phật Pháp, là một phương pháp huấn luyện tâm. Trong đó, con người học cách an trú sự chú ý, thường là trên thân hoặc hơi thở, để tạo ra một điểm tựa vững chắc. Từ điểm tựa này, hành giả quan sát các hiện tượng tâm sinh khởi. Suy nghĩ xuất hiện, cảm xúc xuất hiện, rồi chúng biến đổi và tan đi. Thiền không yêu cầu phải loại bỏ suy nghĩ, mà yêu cầu phải nhận biết suy nghĩ đúng như nó đang là, mà không đồng nhất mình với nó. Khi ngồi thiền, suy nghĩ vẫn khởi lên. Nhưng thay vì bị cuốn theo suy nghĩ, phán xét suy nghĩ, hay cố gắng xua đuổi suy nghĩ, người hành thiền chỉ ghi nhận, đây là suy nghĩ đang khởi. Khi cảm giác khó chịu xuất hiện, cũng chỉ ghi nhận, đây là cảm giác khó chịu. Chính thái độ quan sát này làm nên sự khác biệt giữa thiền và suy nghĩ thông thường. Trong đời sống hàng ngày, con người thường sống bên trong suy nghĩ mà không nhận ra mình đang bị chúng dẫn dắt. Trong thiền, con người học cách đứng lùi lại một bước để thấy rõ dòng tâm đang vận hành. Một điểm then chốt trong Phật Pháp là thiền không nhằm tạo ra trạng thái dễ chịu bằng mọi giá. Có những lúc thiền mang lại cảm giác an tĩnh, nhẹ nhàng. Nhưng cũng có những lúc thiền làm lộ ra sự bất an, bồn chồn, hoặc những cảm xúc đã bị đè nén từ lâu. Phật Pháp không xem những trạng thái khó chịu này là chướng ngại, mà xem chúng là đối tượng để quan sát. Khi một trạng thái tâm được thấy rõ trong chánh niệm, nó dần mất đi quyền chi phối, thay vì âm thầm điều khiển hành vi như trước. Thiền, vì vậy, không phải là trốn tránh suy nghĩ, mà là thay đổi mối quan hệ của con người với suy nghĩ. Trước khi có thiền, con người thường tin rằng mình chính là những suy nghĩ đang diễn ra trong đầu. Khi có thiền,
Con người bắt đầu thấy rằng suy nghĩ chỉ là những hiện tượng sinh khởi do điều kiện, không phải là bản chất cố định của mình. Chính cái thấy này tạo ra khoảng không gian nội tâm, nơi con người có thể lựa chọn phản ứng thay vì phản xạ một cách vô thức. Trong Phật Pháp, thiền cũng không bị tách rời khỏi đời sống thường ngày. Ngồi thiền chỉ là một hình thức huấn luyện tập trung. Mục tiêu cuối cùng là mang sự tỉnh thức ấy vào mọi hoạt động. Khi nói chuyện, khi làm việc, khi đối diện với xung đột, khi cảm xúc mạnh mẽ khởi lên. Một người thực sự hiểu thiền không phải là người ngồi yên rất lâu, mà là người biết nhận ra thầm sân si ngay khi chúng vừa mạnh nhà và không để chúng dễ dàng chi phối lời nói và hành động. Nhìn theo cách này, thiền trong Phật Pháp không phải là một kỹ thuật thư giãn đơn thuần, cũng không phải là trạng thái đặc biệt chỉ dành cho những khoảnh khắc tĩnh lặng. Thiền là một tiến trình học hỏi liên tục về tâm, là sự rèn luyện khả năng thấy biết trung thực, không né tránh, không tô vẽ. Chính vì vậy, thiền không làm con người xa rời đời sống, mà giúp con người sống sâu sắc hơn, tỉnh táo hơn và ít gây khổ đau hơn cho chính mình và cho người khác. Điều quan trọng là chánh niệm và thiền không chỉ giới hạn trong lúc ngồi yên nhắm mắt. Phật Pháp luôn nhấn mạnh việc đem chánh niệm vào mọi hoạt động của đời sống. Đi, đừng nói, làm việc, tiếp xúc với người khác. Khi chánh niệm có mặt, lời nói bớt vội vàng, hành động bớt xung động và các mối quan hệ trở nên bớt căng thẳng. Như vậy, thiền không làm con người tách rời xã hội, mà giúp con người sống giữa xã hội một cách tỉnh thức hơn. Một hiểu lầm phổ biến khác là cho rằng thiền chỉ nhằm tạo ra cảm giác an lạc. Thực tế, trong quá trình tu tập, thiền đôi khi khiến con người đối diện với những trạng thái khó chịu, những bất an đã bị che giấu từ lâu. Phật Pháp không xem đây là thất bại, mà là một phần tự nhiên của tiến trình thầy biết. Khi những trạng thái ấy được nhận diện trong chánh niệm, chúng dần mất đi sức mạnh chi phối, thay vì bị đè nén hoặc né tránh. Trong bối cảnh đời sống hiện đại, nơi con người thường xuyên bị kéo ra ngoài bởi thông tin, công việc và áp lực, chánh niệm trở thành một năng lực rất cần thiết. Không có chánh niệm, con người dễ phản ứng theo thói quen, dễ nói và làm những điều mà sau đó phải hối tiếc. Phật Pháp không hứa hẹn rằng thiền sẽ làm cuộc đời hết khó khăn, nhưng chỉ ra rằng với một tâm được huấn luyện, con người có thể đi qua khó khăn mà không tự làm khổ mình thêm. Nhìn theo tinh thần này, có thể thấy chánh niệm và thiền không phải là sự trọn đời, mà là cách để sống sâu hơn trong đời. Chúng không làm con người trở nên thụ động hay dửng dưng, mà giúp con người hành động với sự sáng suốt và tự tốn hơn. Khi tâm được huấn luyện đúng cách, con người không chỉ tự bảo vệ mình khỏi tham, sân, si, mà còn giảm bớt khả năng trở thành nguồn gây khổ cho người khác. Trong tập cuối của series Phật Pháp và Thế giới hiện đại, chúng ta sẽ đi vào một cốt lõi rất quan trọng khác của con đường tu tập. Đó là 4 tâm vô lượng, từ bi, hy, xả. Và vì sao Phật Pháp xem đây là nền tảng cho một đời sống vừa có trí tuệ, vừa có khả năng chữa lành các mối quan hệ trong thế giới hôm nay. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng một kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.